Thủ lĩnh của Mai Thương đâu dưới tay này. Đấy, đây là người phụ nữ đẻ thủ lĩnh giỏi nhất Việt Nam. Mai Thương Kêu nha. Viết tên ra thủ lĩnh Hưng Yên, anh hùng Tây Nguyên, thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, Hà Nội Bạch Trân Chỉ, Hà Nội Vũ Hạnh Siêu Nhân, nước Cộng đến từ Tuyên Quang, thành phố Hoa Phượng Đỏ Cam My, Mê Linh Hà Nội, Thạch Thành Thanh Hóa, Thanh Hóa chào các này, Dĩnh Tân Hà đến từ Thái Bình, anh Xuân Phương Hà Nội, và Thiên đến từ ai đã đem bằng một nhau phải hỏi lại. Phạm Thị Diệu đến từ Thái Bình, Ngọc Lan đến từ Thành phố Hồ Chí Minh, Lương Nguyện đến từ Đà Nẵng, Thiên đến từ Thái Bình, anh Xuân Sướng không bây giờ là anh Đức Phá, Hồng Anh đến từ Hà Nội, quê gốc ở Cao Bằng, Nước Tướng Nguyễn đến từ Bắc Giang, Dung Gia Đâu đến từ Hà Nội, Trung Năng Lượng đến từ Hà Nội, Trịnh Minh Tâm, một nhà kinh doanh trong mạng, chuẩn bị các bạn sẽ biết chị là ai, chỉ còn 2-3 tháng nữa thôi, đến từ Hà Nội, dành cho tất cả các cầu thủ của hôm nay. Còn mấy ông mà ở tầng dưới mà giống như con đẻ bây giờ cũng vậy.